đi bỏ lại vòng trời, anh ra đi mang theo ngậm ngùi cánh đồng mới tổ quốc không gian, sông núi thân thương bạt ngàn tình người. Thương quê hương điệu linh đọa đầy, yêu không gian dần quê đời này. Nước ngàn mới những cánh chim bay, xin giữ non sông khó phải câu thề. Trời Việt xanh hành quê hương ta đó, cùng đàn chim chưa bao nhiêu thương nhớ. Từ đường bay xưa gió mùa kinh hoàng, mẹ Việt Nam ơi bao nhiêu công khó, vùng trời thân yêu anh bay xa mãi. Từng đàn chiến sĩ nhớ quê nhà. Chúng tôi xin kính chào quý khán thính giả tại Dallas Fort Worth, Texas, cũng như quý khán thính giả trong và ngoài nước. Chương trình Từ Cánh Đồng Mây do nghệ sĩ Phan Đình Minh thực hiện sẽ bắt đầu trong giây lát. Quý khán thính giả có thể nghe và theo dõi trực tiếp tại địa chỉ sau: www.saigondallasradio.com hoặc bằng điện thoại 425-585-1563 vào mỗi thứ Bảy hàng tuần tại Hoa Kỳ, lúc 7 giờ sáng Cali, 9 giờ sáng Texas, 10 giờ sáng tại Hoa Thịnh Đốn, 4 giờ chiều thứ Bảy tại Paris và 9 giờ đêm thứ Bảy tại Việt Nam. Hôm nay là thứ Bảy, ngày 27 tháng 4 năm 2019, từ phòng vi âm của Đài Sài Gòn Dallas 1600 AM, từ diễn đàn tiếng nói tự do của người dân Việt Nam và được truyền đi khắp toàn cầu trên hệ thống Power Talk. Để bắt đầu cho chương trình Từ Cánh Đồng Mây, Nam Phương xin giới thiệu cùng quý thính giả nghệ sĩ Phan Đình Minh. Chào cô Nam Phương thân mến, thưa cô. Dạ, con chào chú, ngày hôm nay chú khỏe không? Tạ ơn trời, mỗi sáng thứ Bảy chúng ta thức dậy để được nói tiếng yêu thương với tất cả mọi người trong và ngoài nước. Thưa cô, như cô vừa giới thiệu chương trình Từ Cánh Đồng Mây ngày hôm nay, chúng ta đang thực hiện chương trình này của cuối tuần tháng 4, và nhất là chỉ còn 3 ngày nữa chúng ta lại kỷ niệm ngày Quốc hận 30 tháng 4 năm 1975. Trong cuộc đời, không phải ai trong chúng ta cũng gặp toàn những may mắn, những niềm vui, hạnh phúc của miền Nam Việt Nam ngày hôm qua. Mà ngược lại, có khi ta gặp những điều cay đắng, đầy bất hạnh, khổ đau, đi từ thất bại này tới thất bại khác, đi từ bị giải phóng đến bị tù đầy gần nửa thế kỷ. Đã 44 năm trôi qua so với ngày 30 tháng 4 năm 1975, thưa cô. Vậy điều gì có thể nuôi dưỡng cuộc sống chúng ta trong những thời điểm bi đát đấy? Đó là luôn luôn hy vọng, không bao giờ tuyệt vọng. Đừng than thất trận ai ơi, còn da lông mọc, còn chồi nảy cây. Đó là bản chất của người có tâm hồn lớn, có nhân hậu. Hy vọng, lạc quan, tin tưởng vào ngày mai là một chất liệu không thể thiếu được trong cuộc sống của chúng ta. Luôn hy vọng, không bao giờ được tuyệt vọng, chính là chất men kích thích cho chúng ta vượt qua mọi trở ngại để tìm ra một cuộc sống tươi sáng hơn, tốt đẹp hơn, đầy ý nghĩa hơn cho một nước Việt Nam ngày mai. Để khách mời của chương trình Từ Cánh Đồng Mây ngày hôm nay sẽ tâm tình với tôi về điều này. Từ phòng ghi âm của Đài Sài Gòn Dallas, từ diễn đàn tiếng nói tự do, xin gửi lời chào đến cựu chiến binh mục sư Nguyễn Mạnh Hùng. Thưa mục sư Hùng, nghe được tôi à? Dạ thưa anh nghe ạ. Hiện tại mục sư đang ở đâu thưa mục sư? Bình an của Chúa với mục sư và mọi sự tốt lành đẹp với ông và gia đình, thưa mục sư Nguyễn Mạnh Hùng. Dạ, tôi là mục sư Nguyễn Mạnh Hùng. Kính thưa quý khán giả đang theo dõi chương trình Từ Cánh Đồng Mây, thưa anh Phan Đình Minh và thưa hai chị Nam Phương. Tôi xin chào tất cả các quý vị ạ. Khi ta lớn lên, ta có nghĩa là tôi và ông và những người đang theo dõi chương trình này
đã có đạo Thiên Chúa giáo tại Việt Nam là một mục sư, và với quá khứ ông là một cựu chiến binh cộng sản, rồi sau này là mục sư của giáo hội Chuồng Bò. Sao cái tên nghe thân thương quá? Ông nghĩ gì về ngày Chúa phục sinh, một ngày mà chúng ta mới mừng cách đây một vài ngày? Ông nghĩ gì về tâm tình của một người cựu chiến binh cộng sản? Ông nghĩ gì về khi ông không còn là cộng sản nữa mà ông là trở thành mục sư của con cái Đức Chúa Trời? Ông nghĩ gì về ngày Chúa phục sinh, thưa mục sư Nguyễn Mạnh Hùng? Dạ thưa anh và thưa quý khán giả, thì cái ngày Chúa phục sinh là cái ngày là Chúa đã sống lại, và là Ngài cũng đã được ban tất cả các quyền phép mình năng của Đức Chúa Trời, và cũng là nhờ cái sự phục sinh của Ngài cho nên là Ngài có quyền năng, Ngài có thể làm được mọi sự theo cái chương trình, trong cái chương trình của Đức Chúa Trời. Cho nên là đối với chúng tôi là những tín đồ của Đức Kitô, thì chúng tôi coi cái ngày Chúa phục sinh là cái ngày Chúa sẽ làm lại, làm mới hết tất cả mọi sự trong đời sống chúng tôi, cũng như là làm mới hết mọi cái sự tốt đẹp trên đất nước này, và trên cả cái thế gian này, trong đó là cũng cho dân tộc Việt Nam chúng ta. Thì chúng tôi cũng rất là hy vọng là trong cái chương trình của Đức Chúa Trời, Ngài sẽ ban ơn cho dân tộc Việt Nam chúng ta, để dân tộc Việt Nam chúng ta được thoát khỏi cái sự độc tài, độc quyền, và Việt Nam chúng ta, đất nước Việt Nam chúng ta, người dân Việt Nam chúng ta sẽ được hưởng cuộc sống tự do, dân chủ, có nhân quyền, và cái quyền con người phải được tôn trọng. Mục sư vừa mới nói những điều tốt đẹp trên đất nước này. Một trong những điều tốt đẹp trên đất nước này, nơi ông đang ở và nơi tôi đang nói chuyện với ông, là chúng ta nói với nhau bằng tiếng Việt Nam. Thưa mục sư, đã có hơn 2/3 cuộc đời tôi ở bên ngoại quốc. Hơn 2/3 cuộc đời, thưa ông, tôi vẫn đang nói tiếng Việt Nam với ông, mà nói giỏi đấy. Vậy mà có một cái thằng tiến sĩ nào đó, tên nó là thằng Bùi Hèn, nó đòi đổi tiếng Việt Nam, tiếng nước tôi của ông với của tôi sang tiếng Tàu. Ông nghĩ thế nào về cái chuyện này, thưa mục sư Nguyễn Mạnh Hùng? Dạ thưa anh và thưa quý khán giả, cái tiếng Việt, cái tiếng Việt Nam đó là một cái tiếng dân tộc, là nó là một cái tiếng dân tộc, và đó nó cũng là một cái hình thức, cũng như là một cái chủ quyền của một quốc gia đó, và là cái tiếng là đã được lâu đời dân tộc ở Việt Nam chúng ta đã gìn giữ. Nó cũng là cái văn hóa của dân tộc. Nếu như một người tên là Bùi Hiền ấy, mà người ta muốn đổi lại mà theo cái cách đổi, tức là cái sử dụng ngôn ngữ của ông Bùi Hiền này ấy, thì nó mang cái chất, tức là nó trở về như là gần như là những cái tiếng cái Hán ngày xưa. Cho nên là cái đó tức là đã bỏ đi. Nếu như mà chúng ta chấp nhận như vậy, chúng ta mà theo cái đơn mới như vậy, tức là chúng ta đã bỏ cội nguồn dân tộc, và chúng ta đã bỏ cái văn hóa của dân tộc Việt Nam chúng ta từ nhiều năm nay. Và như vậy thì cũng như chúng ta bỏ cái cội nguồn dân tộc, bỏ cái văn hóa của dân tộc chúng ta, thì cũng chẳng khác nào như chúng ta đã bỏ chủ quyền chúng ta để chúng ta phải lệ thuộc vào cái nước khác cả. Thưa mục sư Nguyễn Mạnh Hùng, có những lời nói, người nói đau hơn người nghe, thưa ông. Có những giọt nước mắt, người nhìn thấy đau hơn người khóc, không ạ? Khi ta lớn lên, ta có nghĩa là ông và tôi đất nước đã có rồi, đã có 50 con lên núi, 50 con xuống biển rồi. Khi ta lớn lên đó là ông và tôi đất nước đã có những cái ngày xưa mẹ ta thường kể câu chuyện. Và rồi khi ta lớn lên, ông và tôi lớn lên đất nước mình hai bên Nam Bắc, Bắc Nam, Bắc đánh miền Nam. Mà theo miền Bắc Cộng sản là đánh để đánh cho Nga, cho Tàu. Người nói đau hơn người nghe, thưa ông. 30 tháng 4, trước 30 tháng 4, tháng 3 đi, tháng 3 năm 1975 đi. Ông là một cựu chiến binh, thưa mục sư. Lúc đó đơn vị ông ở đâu, thưa ông? Đơn vị ông ở đâu? Dạ anh thì tháng 3 năm 1975 thì
Thì lúc đó là đơn vị tôi là còn đang nằm ở trên, sau khi mà đánh xong thì phát nước mong rồi thì chúng tôi qua sông và chúng tôi qua Định Quán và đang trên đường là chuyển lên Đà Lạt, thì lên tới Lâm Đồng. Thì lúc đó tháng 3 là chúng tôi đang ở Lâm Đồng, Đà Lạt. Đó thì là sau khi nghe Đà Lạt là làm giải phóng rồi thì lúc đó là chúng tôi được điều quay về Xuân Lộc. Ông có vào được tới Sài Gòn không? Ông có vào được tới Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi của tôi không? Thưa anh, là sau ngày 30 tháng 4 thì tôi cũng là đơn vị tôi là vào tiếp quản luôn, vào tiếp quản ngày 30 tháng 4. Ông nghĩ gì khi nghe một tên tướng của miền Nam đầu hàng? Lúc đó ông nghĩ gì là người cựu chiến binh ở phía bên kia thưa ông? Ông nói đi, tôi nói cái cảm nhận của tôi, người phía bên này thưa mục sư Nguyễn Mạnh Hùng. Thưa anh, thì là cái lúc mà tôi vào đó thì là tôi nghĩ là cái khi mà ông tướng Minh đầu hàng thì lúc đó tôi vui, vì cái thời điểm lúc đó là tôi là đang là ở phía bên cộng sản Bắc Việt, nên là mình thấy là mình là người chiến thắng thì mình vui. Nhưng mà cái lúc đó là vì cái truyền thông nó không biết, thành ra là mình không hiểu như thế nào. Nhưng mà khi vào tới Sài Gòn thì thấy Sài Gòn chán lại như vậy, ở Sài Gòn như nhau như vậy, thì lúc đó thì dần dần sau này ấy, thì là mới hiểu, chúng tôi mới hiểu được cái ý nghĩa cuộc chiến. Cái ngay cái thời điểm vào như anh hỏi thì là cái lúc vào thì là nói chung thì mình là người lúc đó mình chỉ nghĩ mình chiến thắng đó. Nhưng mà cái sau này thì chúng tôi mới hiểu được cái thực chất, cái bản chất của cuộc chiến đó. Cuộc chiến nào không phải là cái cuộc chiến giải phóng đó, mà là cái cuộc chiến cũng như là dùng cái từ tức là cũng như là tranh giành quyền lực, là thấy là tức là người ta muốn cai trị, muốn xâm chiếm đó, là phía miền Bắc cái là muốn xâm chiếm Việt Nam, là không có thực hiện theo cái phần chuẩn cử theo cái hiệp định Geneva năm 1954, họ cũng không thực hiện theo cái nghị định Paris, cái hiệp định Paris năm 1973, tức là về vấn đề là phần chuẩn cử hai bên. Đảng Cộng sản giải phóng miền Nam, sao giải phóng của ngươi lại tràn đầy nước mắt. Có hai cuộc di cư vĩ đại trên hành tinh trái đất này, trong lịch sử con người ở trên hành tinh trái đất này, đó là cuộc di cư của người Do Thái và cuộc di cư vĩ đại của người miền Nam, của người Việt Nam. Ông vừa mới nhắc đến năm 1954, ông va chạm trái tim tôi đấy. Nhưng mà may mắn cho tôi, mẹ tôi nói với bố tôi là ông cho con tôi đi, không tôi mất con tôi. Năm 1975 tôi chạy nữa ông ạ. Nếu giải phóng tốt thì tôi ở lại với quê hương chứ. Nếu giải phóng tốt thì hàng mấy chục ngàn anh em đồng đội của tôi bị chết trên rừng thưa mục sư. Vì ông mới nói nếu giải phóng tốt thì đâu có cả hàng triệu người xuống biển tìm tự do thưa ông. 44 năm từ ngày ông mới nói khác biệt cho đến ngày hôm nay. Bên phía bên này biển, cuối tuần này tôi nói thành phố Đà Lạt là phong cuộc của tôi đi, hay cộng đồng người Việt Nam quốc gia sẽ tổ chức lại cái ngày đó không ạ? Nhớ lại những cái ngày đó. Dĩ nhiên những niềm nuối tiếc nó có nhiều điều đẹp đằng sau lắm không? Những niềm nuối tiếc nó có nhiều đẹp đằng sau lắm. Ông có điều gì nuối tiếc cho 44 năm mà miền Nam không còn là miền Nam nữa hay không? Thưa mục sư Nguyễn Mạnh Hùng. Dạ thưa anh, thì tôi thật sự là tôi cũng nuối tiếc trong cái cuộc chiến vừa qua, cái cuộc chiến hành cũng vừa qua. Tại vì thực sự mà nói, nếu mà nói là giải phóng thì mình hiểu ý nghĩa giải phóng là gì? Tức là giải phóng tức là mình tức là mình giúp cho con người ta từ cái chỗ mà nghèo nàn lạc hậu, hoặc là từ những cái chỗ mà một cái cuộc sống khó khổ cực, tới cái chỗ đi tới cái chỗ mà được sung sướng, được hạnh phúc, được tự do. Nhưng mà thực sự mà nói là cái cuộc chiến tranh vừa qua và là năm Bắc vừa qua kết thúc vào ngày 30 tháng 4 năm 75 thì nó hoàn toàn ngược lại. Vì chúng tôi thấy là khi bước vào trong miền Nam thì miền Nam hồi đó Sài Gòn là hòn ngọc của Biển Đông, là một cái thành phố mình đâu có, phải nói là so với khu vực là một thành phố giàu có hơn tất cả các cái nước trong khu vực. Sài Gòn hồi đó là ước mơ,
cái là cái ước mơ của Singapore rồi là của Hàn Quốc, nhiều nước có được ước mơ như Sài Gòn. Đó, nhưng mà rồi cuối cùng là từ sau cái ngày mà 30 tháng 4 năm 1975 thì cái người dân miền Nam và đặc biệt là người dân Sài Gòn đấy, nhiều gia đình là phải phải đi tán, phải bỏ nước mà ra đi. Đó, rồi nhiều gia đình là phải bị đưa cái kinh tế mới đang cái cuộc sống sung sướng, rồi là phải đưa cái kinh tế mới, rồi nhiều người sau này là tới bây giờ luôn nó vẫn bị mất nhà mất đất. Đó, thành ra là nhiều người ta nói là nếu như không có giải phóng người ta có nhà. Đó, nhưng mà vì giải phóng cho nên là bây giờ người ta không có nhà nữa. Và nói chung chúng ta thấy cái nền kinh tế của Việt Nam hiện nay là sao? Tôi nghĩ rằng nếu như không có cuộc chiến tranh vừa qua mà không có cái ngày 30 tháng 4 thì tôi nghĩ rằng cái Việt Nam hiện nay là với cái mà được hòa giải với nền kinh tế Việt Nam thì tôi nghĩ là phát triển là so với nhiều nước trong Đông Nam Á, ở châu Á thì nói chung Việt Nam mình mới phát triển mạnh. Nhưng mà vì cái cuộc chiến tranh vừa qua nó tàn phá, rồi những cái bên thắng cuộc ở bên cộng sản là người ta thắng cuộc, rồi người ta cũng vơ vét tài nguyên tài sản, rồi nói chung là các cái phe phái tham nhũng, nói chung người ta vơ vét, người ta làm giàu cho cá nhân, đem tài sản quốc gia để đi người ta làm giàu cho cá nhân. Thành ra là làm kéo cuộc thầu của đất nước, của đất nước nói chung và của miền Nam nói riêng. Và hiện nay thậm chí ở Việt Nam nó thua rất nhiều nước ở cái khu vực Đông Nam Á, và thậm chí hiện nay là còn thua Lào, Campuchia. Đó, thành ra là tôi thấy là cái nói là vấn đề giải phóng, nhưng mà thực sự mà nói nó không đúng với cái nghĩa từ giải phóng, nó hoàn toàn ngược lại. Trong phần nhập đề luân khởi thưa mục sư Hùng, tôi có thưa với ông là còn da lông mọc, còn chồi nảy cây, biết đấy không ạ? Biết đấy, nhưng mà đau lắm không? Nước mắt là ngôn ngữ của sự đau buồn mà. Có những lời nói người nói đau hơn người nghe, thưa ông. Có những giọt nước mắt người nhìn thấy đau hơn người khóc, không ạ? Ông là một cựu chiến binh. Đảng Cộng sản nó đã làm gì danh giá cho những người cựu chiến binh xảy dọc miền Nam như ông? Vậy thì anh thì đối với cái cựu chiến binh miền Nam thì mà nói cái tổ chức hội cựu chiến binh Việt Nam nó là một cái tổ chức, là nó là một cái công cụ và là cái cánh tay nối dài của Đảng Cộng sản. Người ta dùng cái hội cựu chiến binh là chẳng qua là để người ta cai trị là tư tưởng và để người ta quản lý mình thôi. Thế cho nên là chỉ với những người nào mà phục tùng đó chấp nhận làm công cụ cho Đảng Cộng sản thì mới được những cái phúc lợi cho họ một phần. Thế còn lại những cái người nào mà không chấp nhận làm cái công cụ cho làm cánh tay cho Đảng Cộng sản thì đương nhiên là không có gì, nhiều người nó còn khổ khó khăn. Thì vừa rồi là chúng ta thấy như là bác sĩ Đinh Viết Long đó là cũng là đang còn khiếu nại tố cáo về vấn đề đối với lại một cựu chiến binh như vậy. Thành ra là ở đây tôi muốn nói là người nào chấp nhận làm công cụ đó, làm tay sai cho Đảng Cộng sản thì người đó mới được cái đối xử tốt, mới được có những ưu đãi. Còn người nào không thì cũng đối xử rất thập tệ, thậm chí nhiều thương binh, nhiều anh em cựu chiến binh, nhiều người đeo huân huy chương còn bị cướp mất nhà mất đất, đi xứ tiền, đi ngoài đường hay là sống một cách vượng mà về. Các cựu chiến binh như mục sư Nguyễn Mạnh Hùng, như người bạn thầy giáo của tôi tại Hà Nội Nguyễn Thanh Nhàn, như nhà thơ thân mến của tôi Bùi Minh Quốc, các ông đã làm vinh danh cho Đảng Cộng sản chứ. Vậy mà chúa khốn nạn. Đồ ăn cháo đã bát, đồ qua sông đấm bùi vào sông. Nhưng mà thưa mục sư Nguyễn Mạnh Hùng, đau khổ khiến người ta kiên cường hơn, thưa ông. Nước mắt khiến người ta dũng cảm hơn, thưa ông. Tôi đang nói chuyện với ông, tôi xúc động lắm không ạ? Trái tim tan nát khiến người ta biết nhìn xa trông rộng hơn, thưa ông. Ông đúng đấy, ông đã được đi ra khỏi ở nhà với bác biết ngày nào khôn.
Ông nói đi về cái chuyến đi của ông cách đây một vài năm đến xứ Gia Nã Đại. Tiếng Việt Nam chúng tôi dịch Gia Nã Đại đúng lắm, không phải như thằng Bùi Hèn đâu. Ông đã có dịp đến miền Bắc của xứ Hoa Kỳ này rồi. Cái tâm tình của ông đi tìm tự do, tìm nhân quyền cho mọi người cách đây mấy năm. Ông còn có cái ký ức nào về những cái sự đẹp đó không? Cái chuyến đi của ông không thưa mục sư Nguyễn Mạnh Hùng? Dạ thưa anh, thì mấy cái chuyến đi đó của tôi thì là mục đích của tôi tức là để tôi muốn là được dần nói về tình hình tự do tôn giáo Việt Nam. Đó thì là đối với người dân trong nước, người dân quốc tế nói chung mà cả người dân trong nước nói riêng ấy, bởi vì cũng là bị người ta bưng bít thông tin đó, người ta đưa ra những cái tuyên truyền đào tạo về vấn đề tôn giáo. Người ta nói rằng Việt Nam có tự do tôn giáo, có tự do này nọ, nhưng mà thực tế tôi là một chức sắc tôn giáo ở bên Tin Lành thì tôi thấy là và trong một số các tôn giáo khác nó thực sự là những cái tôn giáo nào, hội thánh nào, giáo hội nào mà chấp nhận là làm theo cái chỉ đạo của Đảng Cộng sản và trên cái sự trừng trật của Đảng Cộng sản thì người ta để cho mình gọi là có một phần tự do, nhưng mà mọi hoạt động, mọi việc làm của mình đều giám sát người ta. Thì chúng tôi là những tôn giáo độc lập, chúng tôi không chấp nhận cái việc đó. Tại vì là chúng tôi nghĩ rằng là mình là một công dân thì về pháp luật, về pháp luật về trách nhiệm của công dân là một quốc gia thì mình phải chấp hành thực hiện. Nhưng riêng là cái tự do tôn giáo, tự do tôn giáo là cái quyền này là cái quyền là được cả quốc tế công nhận đó, và trong cái nhân quyền quốc tế người ta cũng công nhận là cái quyền tự do này là cái quyền tự do của con người, tự do riêng, nó không phải lệ thuộc vào quốc gia, không lại phải lệ thuộc vào cái hiến pháp luật pháp của quốc gia nào mà nó theo cái chuẩn mực của tôn giáo. Thế cho nên tôi thấy chúng tôi bị kèm kẹp thì là tôi phải đi cho đối tranh. Khi mà tôi đi mà tôi đấu tranh như vậy và tôi đăng ký như vậy thì là tôi cũng mong rằng, hy vọng rằng là quốc tế và các quốc gia dân chủ cũng cần có những cái tiếng nói trong các cái quan hệ với Việt Nam, trong các cái kinh tế Việt Nam thì cũng cần phải lên tiếng và dùng đó là một trong những cái điều kiện để yêu cầu Việt Nam phải cải thiện về tự do dân chủ nói chung và chúng ta có tự do tôn giáo nói riêng đó để bảo đảm cho người dân Việt Nam được sống trong tự do. Giải thích và định nghĩa như mục sư vậy ấy, thì chúng ta phải nói là miền Nam giải phóng miền Bắc chứ thưa ông, phải không? Chúng tôi giải phóng ông chứ. Chúng tôi giải phóng cho miền Bắc được nhìn thấy, được nghe thấy mà. Được suy nghĩ của tôi như vậy có đúng không thưa mục sư Mạnh Hùng? Vâng, thế nhưng mà tôi nghĩ nhưng mà bây giờ mình nói với cái giải phóng thì phải nói là ở miền Nam trước kia mặc dù cái nền dân chủ nó là non trẻ đó, nhưng mà là phải nói là làm cái nền dân chủ rất đẹp, và tới giờ là bây giờ người dân Việt Nam nói chung là cũng đang mong muốn làm sao được cái tự do như ngày xưa là bây giờ nếu là được tự do có thật ra là nếu mà hiểu đúng ra thì nói là cái cải cách dân chủ ở Việt Nam ngày xưa là cần để không bắt để không được. Mục sư nghe được tôi không ạ? Thưa mục sư Hùng. Dạ nghe được ạ. Nói về giải phóng, có lẽ miền Nam qua cái giải phóng miền Nam ông cũng đã được Đức Chúa Trời giải phóng cho ông đấy. Ông lớn lên dưới lá cờ đỏ sao vàng, ông nhớ đến sự nhồi ép sọ ông học về Bác và Đảng, về chủ nghĩa xã hội. Thế rồi ngày giải phóng miền Nam ông trở thành con cái Đức Chúa Trời. Cái bước bẻ ngoặt 180 độ vậy, có điều gì đã làm như vậy? Có điều gì cần nói lại hay không theo mục sư Nguyễn Mạnh Hùng? Dạ thưa anh, thì nói chung là cái lúc mà tôi tham gia bộ đội và tôi xuống miền Bắc thì mình cũng là cái mình biết thông tin mà mình không hiểu nhiều. Nhưng mà sau này thì là khi mà mình được tiếp cận cái thông tin thì mình hiểu biết được nhiều hơn. Thì tôi thấy rằng là cái ở cái chế độ cộng sản này thực sự mà nói là đặc tài và đặc biệt. Tức là người ta cai trị người dân là về tư tưởng bắt mọi người phải làm mọi sự theo cái sự dẫn dắt người ta nói sao phải nghe vậy, là người ta vốn tập mình ở đâu phải thích làm cái gì phải làm như vậy. Thực ra là có những cái
cái sự bức xúc, cũng như mình dùng cái từ là bất mãn của con người đó, mà thích con người thì nó cũng là mình khó mà làm được. Thành ra là từ đó thì lúc đó là tôi đi học kinh thánh, học các cái lớp thần học, hóa thần học, thì tôi mới thấy được cái là mình chạy quyền năng của Đức Chúa Trời. Thứ nhất là mình tìm được cái tức là mình bỏ đi cái sự nóng giận của con người đó, và đồng thời thứ hai là mình cũng cậy ơn của Đức Chúa Trời và mình làm những cái công việc tốt cho mọi người. Nếu như mình làm những việc tốt cho mọi người thì sẽ được đồng cảm của mọi người đó, và đó cũng chính là cái sức mạnh đó để mà làm sao mà cái sức mạnh của dân tộc, nếu toàn dân Việt Nam đó cùng nhận thấy được và cùng đứng lên để cùng đòi lại những cái quyền căn bản của con người đó, thì tôi nghĩ rằng là đó cũng là một cái chương trình hay là của Đức Chúa Trời, đó là cái chương trình của Đức Chúa Trời. Nếu làm được như vậy thì đó là cái tốt. Nên là tôi thấy vậy thì tôi cũng tin Chúa và tôi trở thành một môn đồ của Chúa. Điều của mục sư làm là hay đấy. Chẳng ai nói hay cho Đức Chúa Trời bằng một người cộng sản đâu. Thưa ông, tôi nhìn vào Việt Nam bây giờ, ông giải thích cho tôi cũng được, không sao. Nếu tôi nói không đúng. Việt Nam bây giờ là một nước công an chủ nghĩa chứ đâu phải là cộng sản chủ nghĩa nữa đâu. Công an nó tàn phá đạo đức dân tộc, công an nó đàn áp nhân dân, nó giết người. Công an nó đánh những ai hoạt động nhân quyền, công an nó đánh những ai có lương tâm với tổ quốc và dân tộc. Việt Nam bây giờ là một nước công an chủ nghĩa. Điều suy nghĩ của tôi như vậy nó có đúng hay không thưa mục sư Nguyễn Anh Hùng? Dạ thưa anh, tôi nghĩ là nó là do cái thể chế thôi. Cái thể chế cộng sản là chính, chứ còn công an chẳng qua chỉ là công cụ của đảng cộng sản để bảo vệ đảng cộng sản đó. Tức là người ta dùng công an trị để người ta giữ cái độc quyền độc tài của người ta. Bây giờ nên tôi nghĩ rằng là đối với công an thì người ta cũng chỉ là công cụ của đảng cộng sản thôi. Đó, và một khi nào đó những người công an, như bây giờ tôi nghĩ là trong cái chiến dịch đất lò của Nguyễn Trọng, nếu như mà trường hợp mà công an mà bị đất lò nó bị tước cái quyền lợi nó nhiều quá thì người ta cũng chết tay lại thôi. Thế thành ra là tôi nghĩ là tôi vẫn cho rằng là cộng sản trị chứ không phải là công an trị. Còn công an chỉ là công cụ mà cộng sản người ta dùng công an để người ta trị dân à. Ông có nhắc đến tên của viên chức bí thư, viên chức chủ tịch nhà nước. Tôi không nói tên mới bị đột quỵ gần chết thì thế nào kệ nó. Nó chết thì càng sớm càng tốt, nhưng mà điều ông nhắc đến nó có liên quan đến cái phần đầu. Ông có nói là nhóm một cái nhóm lợi ích. Lợi ích nhóm và lợi ích quốc gia, hai cái nó khác nhau chứ. Ông phân biệt thế nào về lợi ích nhóm và lợi ích quốc gia thưa ông? Đảng Cộng sản bây giờ nó là lợi ích nhóm mà. Điều suy nghĩ của tôi như vậy có đúng không? Vâng, thưa anh, như vậy là đúng rồi đó. Lợi ích quốc gia là phải đặt quyền lợi quốc gia và dân tộc lên trên. Nhưng mà ở đây người ta lợi ích nhóm, người ta đặt cái quyền lợi của nhóm người ta. Như là quyền lợi của đảng Cộng sản bây giờ người ta là coi như đảng Cộng sản là cái Nhung Trọng nói là cương lĩnh của đảng Cộng sản là lý cao hơn nguyên tắc. Thì đó rõ ràng người ta đặt cái quyền lợi của người ta, của đảng Cộng sản lên trên quyền lợi quốc gia. Mà về nguyên tắc cái đảng Cộng sản nó chỉ là một thiểu số, một bộ phận của số phận quốc gia thôi. Tức là người ta cũng chỉ là một nhóm người trong một quốc gia thôi. Thế cho nên người ta chỉ quan tâm đến cái lợi ích của nhóm người ta, của đảng Cộng sản. Mà thực sự mà nói trong đảng Cộng sản nó có nhiều phe nhóm nữa đó. Thành ra nó còn nhiều các cái nhóm nhỏ nữa. Đó, thành ra là đảng Cộng sản ấy là để bảo vệ cái quyền lực của họ. Đó, và họ cũng đồng thời họ bảo vệ cái lợi ích theo nhóm của họ, chứ họ hoàn toàn không bảo vệ lợi ích quốc gia. Nếu họ bảo vệ lợi ích quốc gia thì người dân đã không khổ. Người dân đã không phải khổ như giờ. Người dân không phải sống rất vượng như giờ. Có tiền thì có quyền lực. Có quyền lực thì nó chuyển ra tiền. Người có tiền sẽ có quyền lực và người có quyền lực sẽ có tiền. Ông cứ nhắc đến chữ đốt lò của Nguyễn Phú Trọng là nhóm Nguyễn Phú Trọng đốt lò đám Nguyễn Tấn Dũng à? Hay đốt lò những nhóm nào nữa thưa ông thưa mục sư Nguyễn Mạnh Hùng? Một vài tay của Nguyễn Tấn Dũng mục sư nói đi. Tất cả những người nào mà không mà cùng chung lý tưởng với ông, không chung cái xuồng của ông thì ông có đốt hết à. Chứ người ta không phân biệt thì cái nhóm nó tương ứng rồi. Tôi nghĩ là tất cả những cái nhóm nào, những người nào có luồng tư tưởng khác người ta là người ta đốt hết, lòng đốt hết, bởi vì đó là độc tài mà, đó là độc tài rồi, thành ra là
người nào mà khác tư tưởng, khác chính kiến là ông ấy là đều muốn lớn hết. Mục sư ơi, kia chim ăn kiến ăn chim mà. Phần nào ông vừa mới nói nó đúng đấy. Đốt được vài cái cây củi nhỏ của đám Nguyễn Tấn Dũng, Đinh La Thăng, Trần Đinh Thế Huynh gì đó, một vài tay Trần Đại Quang, như một cây củi lớn Lê Thanh Hải ở trong Sài Gòn, ông gần ông biết mà, cây củi lớn đấy. Nguyễn Tấn Dũng cây củi lớn đấy, xuống tới Kiên Giang là bị đột quỵ. Nhưng mà cái chuyện không quan trọng, cái chuyện đó không quan trọng. Làm sao để tránh ra được khỏi cái gọi là lợi ích nhóm, làm sao để tiến tới được cái gọi là lợi ích quốc gia, thưa mục sư Nguyễn Mạnh Hùng. Cái câu trả lời của ông trả lời được cái Đảng Cộng sản nó nghe đấy. Vì anh mà bây giờ là làm sao mà đạt được cái mục đích lợi ích nhóm, lợi ích quốc gia thì tôi chưa hỏi nghe rõ câu hỏi của anh có thể hỏi rõ cụ thể hơn. Tôi biết cái mục đích câu hỏi của anh. Làm sao để đi ra khỏi cái lợi ích nhóm trong đó có đảng Nguyễn Phú Trọng, có đảng Nguyễn Tấn Dũng, để chúng ta tiến tới lợi ích quốc gia, thưa ông, làm sao có thể làm được như vậy? Thì thưa anh, thì tôi nghĩ rằng là bây giờ là cái sức mạnh là người dân trong bất kỳ một quốc gia nào, là sức mạnh là người dân. Khi mà người dân mà đồng lòng ấy thì là người ta sẽ làm được mọi sự. Bây giờ anh muốn là xóa bỏ lợi ích nhóm để phục vụ lợi ích quốc gia thì anh luôn người dân phải đồng lòng. Thì chúng ta thấy là trong những cái giai đoạn là mấy thập niên sau này ấy, thì chúng ta thấy cái hệ thống là một hệ thống cộng sản nó bị sụp đổ, cũng là do cái sức mạnh của người dân. Khi người ta nhận thấy được đó là cái thể chế cộng sản không còn phù hợp nữa thì người ta đứng dậy để xóa bỏ thể chế cộng sản. Hoặc là bây giờ một số quốc gia người ta cũng đứng lên để xóa bỏ độc tài, thì muốn xóa bỏ được thì cái vấn đề quan trọng nhất là phải người dân đồng lòng. Đó, phải đại đa số người dân cùng đồng lòng, cùng đứng lên thì tôi tin rằng là sẽ xóa bỏ cái lợi ích nhóm và là xây dựng một xã hội dân chủ, thì lúc đó là lợi ích quốc gia mới bảo đảm được. Tôi không biết là tôi hỏi cái câu này sau hay là hỏi trước cái câu tôi nói với ông công an chủ nghĩa sao? Ông nói là nó để nó trừng trị người dân mà. Đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai nữa là nếu như ông nói người dân dẹt người dân bầu cử, cho dân tham chính, cho chọn người lãnh đạo mình. Nhưng mà cái điều 4 hiến pháp nó còn đang nằm trần đó mà thưa mục sư Nguyễn Mạnh Hùng. Cái điều 4 hiến pháp nó còn ở đó thì người dân làm cái gì được thưa ông? Vâng, anh là tôi nghĩ cái điều 4 thì điều 4 là cái hiến pháp. Hiến pháp là ý chí của người dân, của toàn dân. Thế bây giờ điều 4 mà người dân cảm thấy cái điều 4 hiến pháp đó nếu người dân không chấp nhận, mà tôi nói là ví dụ như bây giờ ở Việt Nam là có trên 90 triệu dân. Rồi bây giờ nếu như khoảng 50 hoặc 60 triệu dân mà đồng lòng không chấp nhận cái điều 4 đó thì cái điều 4 nó không có giá trị nữa. Nhưng mà vấn đề là cái người dân mình có đồng lòng hay không, đó mới là một vấn đề, đó mới là cái bài toán hóc búa cho người dân Việt Nam. Có những người ra khỏi được sự sợ hãi như mục sư ít lắm thưa mục sư. Có những người ra khỏi sự sợ hãi được như nghệ sĩ ưu tú Nguyễn Thị Kim Chi lên chương trình này tuần trước thưa mục sư. Tôi đã đi ra qua khỏi cái sự sợ hãi. Những người nào mà đi qua được khỏi sợ hãi thì nó nhốt vào nhà kho hết không ạ? Ông nhìn đi. Ở trong miền Nam ông có những người có tiền, có tài, giỏi, chẳng làm cái gì cả. Chẳng làm cái gì có nghĩa là chẳng làm cái gì chống đảng cả. Ở Sài Gòn ông nghe tên của cái sư Trần Huỳnh Trí Thức mà. Có cái tội gì đâu nó nhốt vào 26 năm thưa ông. Những người con cái Đức Chúa Trời như ông, như mục sư Nguyễn Trung Tôn, những người có lòng với đất nước được ở lại Hoa Kỳ này, không ở đi về lại thì bây giờ nó đuổi đi. Tôi muốn nhắc đến một luật sư Nguyễn Văn Đài. Còn nhiều lắm không ạ? Còn nhiều nữa. Tất cả những cái điều ông nói nó đúng cả đấy, không sai đâu. Lòng dân nhưng mà nó làm công an nó đập người ta chết mà. Hình như năm vừa bây giờ này, tôi đọc một cái chi tiết ở đâu đó có gần 360 người bị công an nó đập chết trong đồn đó mà.
Nó có đập chết 360 người, tôi có nói sai rằng nó cũng chẳng sai đâu, nó còn hơn nhiều vậy nữa. Những cái điều của tôi nói như vậy, tôi có phục suy không? Tôi có làm ông cảm thấy chán nản hay không? Thưa mục sư Nguyễn Mạnh Hùng. Thưa anh, nếu tôi không có chán nản, vì nói chung là trong cái vấn đề mà cái đấu tranh thì mình phải chấp nhận mà. Muốn cái cuộc sống tốt đẹp hơn thì cũng phải chấp nhận trả giá đâu. Ai làm cho mình muốn làm cái việc gì thì mình phải có cái sự chấp nhận. Đó, chứ còn là tôi nghĩ rằng là đối với cái số người bị bắt như vậy, là chẳng qua là cộng sản người ta để người ta cũng như là người ta khủng bố và cái tinh thần và cái tư tưởng. Có thể là vài trăm người, vài ngàn người bị bắt, nhưng nếu bây giờ có hàng triệu người thì đừng có bắt được hết đâu. Đó thành ra là tôi nghĩ rằng là cái vấn đề thua là cái lòng dân. Khi mà người dân không còn sợ nữa, đi hàng triệu người đứng lên, hàng triệu người không sợ nữa, thì bây giờ cái nhà tù nào mà nhốt cho nổi, mà làm sao mà bắt nhốt cho nổi. Thế thành ra là tôi nghĩ rằng là sẽ có một lúc nào đó cái người ta kêu là cái nước thì mới bờ, cái sự áp bức nó tới mức độ nào đó thôi, người dân còn chịu được thôi. Còn khi mà người dân không chịu nổi, đó chúng ta thấy tình hình là ở Venezuela mới đây, khi người dân không còn chịu nổi, cái nước với bà thì người dân ta sẽ nổi dậy rồi. Đó thành ra là tôi nghĩ rằng là cái vấn đề sợ, nếu mà mình sợ thì tức là coi như là mình cứ chấp nhận cái cuộc đời của mình là nơi là mình không thể tiến lên được. Đó cho nên là muốn thay đổi xã hội, muốn cuộc sống tốt đẹp hơn, con cháu mình sau này được sống trong một xã hội tự do dân chủ thì đương nhiên mình phải chấp nhận nó có cái giá của nó. Cách đây một thập niên, bên Hoa Kỳ này chúng tôi có một ông tổng thống nổi tiếng lắm không? Một tài tử nổi tiếng rồi là một tổng thống, ông nói câu thỉnh thoảng tôi nghĩ lại tôi thấy nó đúng lắm không ạ? Ở bên Hoa Kỳ, ông tổng thống Ronald Reagan ông có nói là cuộc đời tôi đang tiến tới hoàng hôn, nhưng đất nước này đang tiến tới một bình minh sáng lạng. Tôi với ông bây giờ có tuổi rồi, tôi xin mượn cái câu nói đó để tôi nói về bên phía tôi đi. Cuộc đời tôi bây giờ cũng đang tiến tới hoàng hôn rồi thưa ông, nhưng những người Việt Nam ở đây, những người trẻ Việt Nam ở đây đang đưa cộng đồng người Việt Nam tiến tới một bình minh sáng lạng, có nghĩa là những người trẻ đang tiếp nối những cái điều gì mà chúng tôi nối tiếp ngày hôm qua, những cái kỷ niệm đẹp còn. Nhìn lại ở phía ông bên Việt Nam đi, ông cũng đang đến cái tuổi hoàng hôn rồi. Ông có nhìn thấy giới trẻ có gì hay không? Những người sau ông sau này có tiếp nối được những cái điều gì ông nối tiếp hay không, thưa mục sư Nguyễn Mạnh Hùng? Dạ thưa anh, thì theo tôi như thế thì nói chung với lớp trẻ bây giờ là các bạn trẻ bây giờ cũng rất là tốt, rất là mạnh mẽ. Nhưng thì tôi nghĩ rằng là với những cái lứa tuổi như tôi với anh, là bây giờ mình là những người lớn tuổi rồi, mình là những cái người bắt được. Mình có thể là mình truyền lại những kinh nghiệm, những cái gì mình đã từng trải cho cái giới trẻ. Và phải nói là những cái năm sau này là giới trẻ nổi lên rất mạnh, rất là nhiều những cái bạn trẻ là coi như là chấp nhận mọi cái thử thách, mọi cái rủi ro đối với các chị em. Chúng ta thấy vừa rồi là trong nhiều cái vụ thất bế là giới trẻ rất nhiều, anh em trẻ rất nhiều. Thành ra là tôi nghĩ rằng là cái phong trào giới trẻ là hiện nay là cũng là đang phát triển rất là tốt, rất là mạnh mẽ. Thành ra là tôi cũng hy vọng rằng vào cái lớp trẻ là cái tương lai cái lớp trẻ Việt Nam tôi cũng hy vọng nhiều. Bởi vì là càng ngày là cái internet nó càng phát triển, mà cái phương pháp càng ngày nó càng được phơi bày ra thì lớp trẻ sẽ nhận thức được, cái lớp trẻ sẽ nhận thức được. Đó, và đồng thời là nó sẽ thấy được cái là cái giá trị của cái nhân quyền, giá trị của con người vậy như thế nào. Tôi nghĩ rằng là lớp trẻ sẽ chấp nhận dấn thân. Và thực tế mà nói là trong những thời gian, những năm gần đây chúng ta thấy là cái số lượng những bạn trẻ là người ta dấn thân cho dân chủ, cho đất nước, cho xã hội, là với cái sự dấn thân, cái số lượng giới trẻ là ngày một tăng lên. Đó là điều đáng mừng. Phần nào có một người trẻ đã giống lên tiếng nói, tôi muốn nhắc đến cậu bé Đinh Nguyên Kha, nó đã bỏ tù 1 năm 2-3 năm gì đó. Nó có nghĩa là cộng sản. Tôi không hề chống dân tộc tôi chỉ chống đảng cộng sản. Mà chống đảng cộng sản thì không phải là cái tội. Cũng trong những cái phiên tòa như vậy,
Tuần trước nữa tôi cách đây 2 tuần tôi có nói chuyện với ông luật sư Hà Huy Sơn tại Hà Nội. Ông ấy nhắc đến một cái phiên tòa, ông ấy vẫn còn nhớ mãi, đó là phiên tòa của ông biện hộ cho cô Nguyễn Phương Nguyên, 21 tuổi. Cô ấy nói là việc tôi làm thì tôi chịu. Xin nhà cầm quyền đừng làm khó dễ mẹ hay gia đình của chúng tôi. Chúng tôi làm để thức tỉnh mọi người trước hiểm họa Trung Quốc xâm lược đất nước, và cuối cùng là chúng tôi chúng tôi làm điều này xuất phát đi từ tấm lòng yêu nước, nhằm chống lại cái xấu để làm cho xã hội càng ngày càng tốt đẹp và tươi sáng hơn. Cái điều tôi nhắc lại những cái câu nói này có làm cho ông cảm thấy phấn khởi vui lòng hơn khi nhìn lại giới trẻ như ông vừa mới nói không, thưa mục sư Vũ Nguyễn Mạnh Hùng? Vâng, thưa anh thì đúng rồi đó. Tôi muốn Phương Nguyên và nhiều cái số giới trẻ bây giờ là cũng nhiều. Đó, nói chung là càng ngày là càng nhiều các cái giới trẻ. Và bây giờ mấy em trẻ là các bạn trẻ là người ta cũng đấu tranh, ta dấn thân rất nhiều. Vừa rồi có một số bác sĩ trẻ, một số là trí thức trẻ vừa rồi là cũng mới bị bắt. Thành ra là tôi nghĩ rằng là nhưng mà người ta vẫn chấp nhận, các em nó vẫn chấp nhận nó dấn thân. Nên là tôi thấy là và cái tương lai với trẻ bây giờ nhận thức rất là tốt. Đó, và đồng thời là chấp nhận dấn thân như vậy thì tôi thấy đây là một cái điều đáng mừng đã. Thưa mục sư, chúng ta đang vào những giây phút chót của chương trình Từ Cánh Đồng Mây ngày hôm nay. Tôi cảm ơn ông đã thức khuya ở Sài Gòn. Tôi không biết ông ở Sài Gòn hay là ông ở Thủ Đức hay ở đâu, nhưng đã thức khuya để tâm tình với chúng tôi qua chương trình Từ Cánh Đồng Mây này. Nhất là đối với tôi với ông là hai người hai bên chiến tuyến ngày xưa, nhưng chúng ta coi nhau là anh em con cái Đức Chúa Trời. Mục sư nói tôi để cho ông một vài phút ông tâm tình với những người con cái Đức Chúa Trời đang theo dõi chương trình này, cũng như tất cả những người Việt Nam thân mến. Thưa mục sư Nguyễn Mạnh Hùng. Vâng, thưa anh và thưa quý khán giả theo dõi chương trình, thì tôi là đang ở Sài Gòn, ở Thủ Đức, Sài Gòn. Đó, thì là tôi trước hết tôi cũng xin cảm ơn chị Phương Nam, rồi cảm ơn Phạm Bình Minh đã cho tôi có cơ hội ngày hôm nay đó được nói lên những suy nghĩ của tôi với quý khán giả đang theo dõi chương trình. Đó, thì là tôi cũng nhân với một phục sinh là năm nay á, thì tôi cũng muốn truyền tải một cái thông điệp, tức là mọi sự trong cái sự tối tăm thì mọi sự sẽ dần dần sẽ được sáng. Đó, cũng như là trong Kinh Thánh nói là Chúa Giêsu khi Ngài chết đi, nhưng mà Ngài chết đi là chết về cái thể xác của Ngài. Đó, nhưng mà sau 3 ngày thì Ngài là sống lại, và khi Ngài sống lại là hoàn toàn là mọi sự sẽ tươi mới, và Ngài sẽ mặc đời quyền năng. Đó, thì tôi nghĩ rằng là đối với chúng ta, đối với đất nước dân tộc chúng ta cũng trải qua 40 mấy năm vừa qua, miền Bắc thì được 7 mấy năm, nhưng mà trong miền Nam thì được 40 mấy năm. Thì tôi nghĩ rằng là những cái thời gian tăm tối, những cái thời gian mà bóng tối nó bao trùm như vậy, thì chúng ta sẽ có một ngày rồi ánh sáng sẽ lại bừng lên, sẽ lại chia sáng lên. Thế thành ra là chúng ta cũng luôn luôn chúng ta tin tưởng, và đồng thời chúng ta cũng hy vọng rằng đó là tương lai của dân tộc đất nước chúng ta sẽ tốt đẹp hơn. Nhưng mà để đạt được điều đó thì đòi hỏi mỗi con người chúng ta, người dân Việt Nam chúng ta vẫn cần phải nỗ lực, cần phải nhìn thấy cái tương lai dân tộc và phải chấp nhận cái hy sinh, cái quyền lợi cá nhân của mình để cho tương lai của đất nước và để cho tương lai của con cháu chúng ta mai sau ạ. Thưa mục sư Nguyễn Mạnh Hùng, tôi cảm ơn ông đã nhắc đến ngày 30 tháng 4 năm 1975 và ngày 30 tháng 4 năm 2019. 44 năm. Nhưng nếu anh nhắc thì tôi phải nhắc với ông là từ năm 1945 cho đến năm 1975, Hồ Chí Minh và Đảng Cộng sản phải chịu trách nhiệm về 3 cái tội ác lớn nhất trong thế kỷ 20. Tội tàn sát những người yêu nước không cộng sản sau cách mạng tháng 8. Tội tàn sát địa chủ cuộc cải cách ruộng đất năm 1975. Và tội tàn sát giết hàng chục ngàn chiến sĩ quân lực Việt Nam Cộng Hòa trong các trại tù cải tạo và đẩy hàng trăm ngàn người xuống biển chết trên đường tìm tự do. Không gì có thể biện hộ cho Hồ Chí Minh và Đảng Cộng sản Việt Nam vì thực sự lúc nào Hồ Chí Minh và Đảng Cộng sản, Đảng Công an Việt Nam đều có thực quyền và hơn nữa có toàn quyền. Nhưng mà thưa mục sư Nguyễn Mạnh Hùng, ăn cướp thì dễ, ở mới là khó. Một trong những đức tính tốt đẹp nhất của con người Việt Nam là lòng nhân hậu. Có nhân hậu mới biết đồng cảm và chia sẻ.
Cộng sản Việt Nam không bao giờ nó có lòng nhân hậu với người Việt Nam, thưa ông. Nhân dịp kỷ niệm ngày 30 tháng 4 năm 2019, chúng ta, ông và tôi và những người đang theo dõi chương trình này hãy khẳng định một điều là luôn luôn hy vọng, không bao giờ được tuyệt vọng. Đó là bản chất của những người có tâm hồn lớn, đó là bản chất của những người có lòng nhân hậu. Là một chân lý, là một bài học sâu sắc và rất cần thiết cho chúng ta trong cuộc sống. Bản chất của cuộc sống là luôn luôn là một cuộc đấu tranh không ngừng nghỉ. Niềm hy vọng sẽ giúp chúng ta vững bước trên con đường đi đến tương lai, vững bước đấu tranh để tìm được sự sống đích thực cho một Việt Nam tự do, dân chủ và phú cường. Thay mặt cho toàn thể anh chị em trong chương trình Thực Cánh Đồng Ấy, chúng tôi cảm ơn mục sư Nguyễn Mạnh Hùng, cựu chiến binh Nguyễn Mạnh Hùng, con cái Đức Chúa Trời, đã mang tiếng nói của một người Việt Nam yêu nước trong ngày kỷ niệm 30 tháng 4 năm 2019. Đã mang tiếng nói vang lên của Chúa Phục Sinh vào một ngày nào đó, không xa đâu. Nước Việt Nam chúng ta lại phục sinh lên một tương lai tự do và dân chủ phú cường. Xin cầu chúc ông và gia đình mọi điều an lành và hạnh phúc. Thưa mục sư, chúng ta sẽ gặp lại nhau trong những chương trình kỳ tới. Chúng tôi cũng không quên cảm ơn cô Nam Phương, anh Huy Trần, Đài Sài Gòn Đà Lạt 1600, Đài truyền hình FPTN, tất cả các đài dọc miền Đông và miền Tây Hoa Kỳ, diễn đàn tiếng nói tự do của người dân Việt Nam và tất cả các diễn đàn bạn. Anh Tâm Mãn, anh Việt Hải, anh Hoàng Vinh, người lính già Vĩnh Long, nhạc sĩ Lê Ninh và Lê Duy đã thân mến mang chương trình này đi toàn cầu. Cho đến lần gặp tới, chúng tôi xin kính chúc quý vị một cuối tuần thật an lành, thật hạnh phúc. Xin chào tạm biệt, mục sư Nguyễn Mạnh Hùng. Xin chào tạm biệt quý vị. Quý vị vừa theo dõi chương trình Từ Cánh Đồng Mây do nghệ sĩ Phan Đình Minh thực hiện. Xin thay mặt đài Sài Gòn Dallas 1600 AM trân trọng cảm ơn nghệ sĩ Phan Đình Minh và cựu chiến binh mục sư Nguyễn Mạnh Hùng. Chương trình sẽ được phát lại vào chiều thứ Ba. Mến chúc quý vị cùng quý thính giả một ngày vui như ý, một đêm an lành và hẹn cùng quý khán thính giả trong chương trình kỳ tới. Chưa quên vòng trời, anh ra đi
xưa vẫn khắc trong tim bao nhiêu ân tình. Anh ra đi luôn mong một ngày mang quê hương qua cơn đọa đầy khắp ngàn phương với những chim xưa sẽ bay về dừng lại mùa vui. Trời biển thanh thang quê hương ta đó cùng đàn chim xưa bao nhiêu thương nhớ dù đường bay xưa gió mùa kinh hoàng. Mẹ Việt Nam ơi bao nhiêu công khó hùng trời thân yêu anh bay xa mãi từng đàn chiến sĩ nhớ quê nhà. Anh ra đi chưa quên vòng trời, anh ra đi mang theo tình người phút đường mới hồi cánh chim xưa vẫn khắc trong tim bao nhiêu ân tình. Anh ra đi luôn mong một ngày mang quê hương qua cơn đọa đầy khắp ngàn phương với những chim xưa sẽ bay về dừng lại mùa vui. Sẽ bay về dừng lại mùa vui. Sẽ bay về dừng lại mùa vui. Gia đình sum họp, tiệc cưới hay liên hoan, thực đơn đa dạng. Có chương trình hát cho nhau mỗi đêm, nhạc sống và dạ vụ cuối tuần, mở cửa 7 ngày trong tuần.